các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của bác sĩ Đoàn Lê Vinh. Như video lần trước, tôi đã chia sẻ với các bạn về bệnh lý viêm cân gan chân. Lần trước tôi đã chia sẻ về nguyên nhân, triệu chứng và cách phòng bệnh viêm cân gan chân. Ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn về phương pháp điều trị và các bài tập vật lý trị liệu phục hồi chức năng đối với bệnh này. Bệnh viêm cân gan chân sẽ tiến triển qua hai giai đoạn. Giai đoạn đầu tiên là giai đoạn cấp. Giai đoạn cấp lúc này phản ứng viêm đang rất mạnh. Vùng gót chân và vùng lòng bàn chân bệnh nhân đau chói mức độ nhiều. Và kèm theo đó có thể là sưng tấy ở vùng gót chân và vùng lòng bàn chân. Điều trị ở giai đoạn này chủ yếu là nghỉ ngơi, thư giãn để cho vùng cân gan chân có thời gian để nó hồi phục và giảm phản ứng viêm. Ngoài ra khi các bạn đến với bác sĩ thì bác sĩ sẽ cho các bạn một số loại thuốc về giảm đau, về chống viêm. Đối với các bài tập vật lý trị liệu ở giai đoạn này, tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn rất dễ thực hiện tại nhà và hiệu quả khá cao để chúng ta cùng vượt qua giai đoạn này. Bài tập thứ nhất của giai đoạn cấp đấy là bài massage làm mềm cân gan chân và gân gót. Tư thế các bạn có thể ngồi trên giường, chân bên đau đặt lên phía chân lành. Các bạn dùng hai lòng bàn tay ôm lấy lòng bàn chân bên đau. Hai ngón cái sẽ đặt vào phía lòng bàn chân. Các bạn sử dụng hai ngón cái để massage nhẹ nhàng vùng lòng bàn chân. Các bạn cảm nhận được độ căng của cân gan chân. Tiếp theo đó các bạn sẽ đặt tay như thế, tuy nhiên hai ngón cái sẽ đặt vào vùng mặt sau của cổ chân và vùng gân gót. Các bạn sẽ massage vùng gân gót. Phương pháp này giúp massage, giúp giãn các cân và các gân ở vùng cổ chân, làm cho các gân và cân vùng cổ chân giãn ra. Về phương pháp này, các bạn sẽ làm 3 lần: sáng, trưa và tối. Sáng trước khi ngủ dậy, trưa sau khi bạn ngủ trưa dậy và buổi tối trước khi bạn đi ngủ. Mỗi lần các bạn làm khoảng 10 đến 15 phút. Một ngày các bạn làm 3 lượt như vậy. Sang bài tập thứ hai của giai đoạn cấp là bài tập trường lạnh. Nhiệt lạnh giúp cho phản ứng viêm hạn chế và giảm phản ứng viêm. Các bạn chuẩn bị cho tôi một chai nước, các bạn bỏ vào ngăn mát của tủ lạnh. Sau đây các bạn tư thế ngồi trên ghế, các bạn đặt chai nước đấy xuống phía dưới, ở phía chân đau. Các bạn đặt bàn chân lên phía chai nước và các bạn từ từ nhẹ nhàng lăn. Mỗi lần làm khoảng 10 đến 15 phút. Một ngày các bạn làm 3 lượt, sáng, trưa và tối. Cái động tác lăn như thế này vừa có nhiệt lạnh làm giảm ứng viêm và vừa có tác dụng làm massage vùng gan chân, rất hiệu quả. Tiếp theo sang giai đoạn sau viêm cấp, lúc này phản ứng viêm không còn dữ dội như giai đoạn trước nữa. Các bạn sẽ cảm thấy lòng bàn chân của các bạn, cái mức độ đau nó giảm đi, tuy nhiên vẫn còn đau. Thế thì những bài tập ở giai đoạn này sẽ có tác dụng, mục đích của chúng ta sẽ là làm giảm cái triệu chứng đấy đến về hết hoàn toàn. Cái bài tập thứ nhất đấy là bài kéo giãn cân gan chân ở tư thế ngồi. Các bạn sẽ ngồi như thế này, ngồi ngay trên giường. Các bạn đặt một chân đau lên bên phía chân lành. Dùng một lòng bàn tay đặt vào nửa trước của bàn chân. Dùng tay kia, các ngón tay để cảm nhận sức căng của cân gan chân. Lúc này các bạn dùng tay nửa trước, các bạn kéo cho cân gan chân giãn ra về phía mu chân. Tay bên này các bạn cảm nhận thấy sức căng. Các bạn sẽ kéo trong vòng khoảng 10 giây. Sau đây các bạn để nghỉ 5 giây. Lặp lại như thế. Các bạn lại kéo 10 giây và nghỉ 5 giây. Làm như thế khoảng 10 lần. Thời điểm trong ngày các bạn sẽ làm vào các buổi sáng, trưa và tối. 3 lượt, mỗi lượt như thế là 10 lần. Sang bài tập thứ hai là bài tập kéo giãn cân gan chân bằng khăn. Các bạn chuẩn bị cho tôi một cái khăn, có thể khăn mặt, độ dài vừa đủ. Các bạn sẽ ngồi duỗi thẳng hai chân,
đặt khăn vào nửa trước của lòng bàn chân. Hai tay sẽ cầm lấy hai đầu của khăn. Lưu ý gối lúc này luôn thẳng, gối không được co như thế này, gối phải luôn thẳng. Và các bạn dùng lực, các bạn kéo giãn từ từ, kéo giãn từ từ để cho cân gan chân căng ra. Lưu ý là phải từ từ, không nhanh, không mạnh và đột ngột. Các bạn sẽ kéo giãn giữ trong vòng khoảng 30 giây. Sau đó các bạn nghỉ 5 giây. Tiếp theo các bạn lại kéo vòng khoảng 30 giây. Sau đó các bạn nghỉ 5 giây. Lặp lại như thế khoảng 10 lần. Một ngày các bạn cũng làm 3 lượt, sáng, trưa và tối, mỗi lượt 10 lần như thế. Sang bài tập thứ 3 ở giai đoạn sau viêm cấp, đó là bài tập căng cơ bụng chân ở tư thế đứng. Các bạn sẽ đứng quay lưng vào phía tường, chân đau đặt phía sau, chân lành đặt phía trước, hai tay các bạn chống vào phía tường. Lúc này các bạn từ từ dồn trọng tâm ra phía trước bằng cách trùng gối của chân phía trước. Chân phía sau các bạn sẽ cảm nhận được độ căng của cơ bắp chân. Lưu ý ở động tác này, gối của các bạn không được gấp và gót chân các bạn không được nâng lên khỏi mặt sàn như thế này. Ở động tác này các bạn sẽ trùng chân khoảng 30 giây. Sau đó các bạn nghỉ 5 giây. Sau đó các bạn lại trùng chân khoảng 30 giây. Rồi các bạn nghỉ 5 giây. Cứ lặp lại như thế 10 lần của mỗi lượt, một ngày 3 lượt, sáng, trưa và tối. Bài tập cuối cùng của giai đoạn sau viêm cấp chính là bài tập căng cơ bụng chân và cân gan chân ở tư thế đứng trên bậc. Để thực hiện bài tập này, các bạn sẽ lại gần bậc thang. Các bạn đứng nửa trước của lòng bàn chân lên phía bậc thang. Gót các bạn không đứng lên bậc. Thì lúc này các bạn sẽ, hai tay các bạn sẽ bám vào tường hoặc bám vào tay vịn. Lúc này các bạn dần dần các bạn từ từ hạ thấp trọng tâm xuống bằng cách hạ thấp gót xuống thấp hơn so với bậc thang. Các bạn giữ như thế trong vòng khoảng 30 giây. Sau đó các bạn lại nâng lên để thư giãn, nghỉ trong vòng khoảng 5 giây. Tiếp theo các bạn lại hạ xuống trong vòng khoảng 30 giây. Các bạn sẽ cảm nhận được độ căng của phía sau bắp chân và của cân gan chân. Sau đó các bạn thư giãn 5 giây. Làm như thế khoảng 10 lần mỗi lượt, một ngày khoảng 3 lượt, sáng, trưa và tối. Video hôm nay tôi đã hướng dẫn và chia sẻ với các bạn về các phương pháp điều trị và các bài tập của bệnh viêm cân gan chân. Hy vọng các bạn hoặc người nhà của các bạn có thể có một tài liệu tham khảo hữu ích giúp cho các bạn điều trị bệnh từ giảm đỡ đến khỏi hết bệnh. Hẹn gặp lại các bạn vào các video tiếp theo. Xin chân thành cảm ơn.